cho lúc pe là pe prất đây pe là nghịch như đây nghe vậy chưa xa tray rồi đó xa tray Ôi cái tan từ đây cái ăn cái nước kia
bà lùi ấy. Muối bằng chứ là bằng Này này tập ơi. cho đặt muối mà thấy chưa? Đồ vũ ơi này sao tao cha. Con thẻ. Con cho chậm tới cho con ra còn mỗi cái mặt mặt bụng rồi. Con thằng mua kia. Con thằng mua kia cũng là bán một. Hoa cạn cây môi mở không hả? Ba hot with home luôn. Tôi phải thao ngay bọn biết rồi. Để thao ngay bọn biết.